Nếu hôm nay mày không bắt được cá, tao sẽ trói mày lại và bán mày vào ký viện. Ôi trời ơi! Nhanh theo tôi. Đại nương, bà muốn đưa tôi đi đâu? Đi đâu? Vợ mày đã chết đuối ở sông, mày có biết không? Tôi chỉ là một thằng nhỏ vạn ốc thôi mà. Khi nào tôi có vợ mà tôi không biết? Chẳng lẽ đây là đang quay phim mà? Chưa được bao lâu, bạn đã bị dẫn ra bờ sông ở đầu làng. Không xa chỗ cái lỗ băng mới bị đục, chỉ thấy một cô gái nhỏ nằm đó, cao khoảng 1m6, có lúm đồng tiền đẹp và đôi mắt như hoa đào, gương mặt trái xoan, bị tuyết đông đến đỏ ửng, trông càng thêm xinh xắn, trông rất thanh thoát và dễ thương. Còn mẹ nó, vẫn quay phim mà. Nhanh cứu người đi, người này sắp hết thở rồi. Còn cái đạo diễn kia, có thể tạm ngừng tuyết rơi không? Người ta sắp chết rồi, tuyết vẫn không ngừng rơi. Con thú, hắn đã chết rồi, sao còn bị mày làm hại như vậy? Tiểu Đào lúc còn sống, hắn đã ghét không thèm đụng vào một ngón tay. Sao chết rồi lại hành động như thế? Thật là một tên biến thái. Đồ không biết xấu hổ, vẫn không dừng tay. Cái gậy này như sấm sét đánh xuống, một cơn sóng lớn của ký ức điên cuồng tràn vào đầu bạn. Cuối cùng bạn cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra trong mấy phút ngắn ngủi trước. Không phải đang quay phim, mà là bạn đã xuyên không rồi. Tôi đang cứu người mà, hừ. Đừng có nói xạo, mày rõ ràng là đang dê sồm. Hừ, là Suka cứu tôi sao? Sống rồi, trời ơi, Tiểu Đào thật sự sống lại rồi, có thể làm sống lại người chết. Xem ra thằng nhóc này đúng là có chút bản lĩnh đấy. Tôi thấy hắn chỉ là may mắn thôi, giống như mèo mù gặp phải chuột chết, tôi cũng nghĩ vậy. Cô gái trước mặt tên là Mạc Tịch, ông lão nhà họ Đào là một thầy dạy học. Vẫn còn sách vở, vì người chủ cũ còn nhỏ và yếu, mới từ đám người chạy nạn từ phương Bắc mang về một cô gái nhỏ để làm vợ hầu hạ cho người chủ cũ. Nhưng người chủ cũ coi thường cô ta, cho rằng cô ta chỉ là một nô tỳ hèn hạ chạy nạn. Một chút không vừa ý là sẽ đánh đập cô ta. Dù bị đối xử tàn tệ như vậy, suốt 10 năm qua, Tiểu Đào vẫn luôn giữ lòng biết ơn, vẫn một lòng trung thành với gia đình này. Sau khi bà lão nhà họ Su qua đời, Tiểu Đào lại dùng thân thể yếu ớt của mình gánh vác gia đình sắp đổ vỡ này. Suka, tôi bắt được cá rồi, xin anh đừng bán tôi vào kỹ viện. Tôi không làm hoa lá đâu, tôi làm củi đốt than, rửa đồ giặt giũ, cũng sẽ cố gắng kiếm tiền. Dù ngày nào cũng vất vả, tôi vẫn muốn sống trong sạch. Thân thể yếu ớt của tôi trong tuyết càng thêm tiều tụy yếu đuối. Su Tỉnh đừng im lặng. Gió tuyết thổi qua, thổi tung mái tóc của cô tiểu thư, cũng làm rối loạn tâm trạng của anh. Su Tỉnh một lúc không biết làm sao. Anh chưa bao giờ nghĩ đến việc bán vợ, chỉ là không biết phải làm sao với cô tiểu thư trước mặt. Từ giờ trở đi, mỗi ngày tôi sẽ bắt cá cho anh, thậm chí sẽ bắt những con cá lớn hơn. Xin anh đừng bán tôi vào ký viện. Ôi! Nhanh cởi hết đồ ra, lau khô người rồi quấn chăn lại. Đừng làm ở đây, vào trong phòng mà làm. Suka, anh vẫn ghét tôi à? Ngay cả nhìn tôi một cái cũng cảm thấy dơ bẩn. Anh bảo tôi cởi hết đồ, chắc là anh sắp đánh tôi rồi. Anh sẽ làm hỏng đồ đấy. Người phụ nữ bất hạnh này ánh mắt thấp xuống, trốn trong chăn, lo lắng không yên. Nhìn thấy chiếc xẻng nhỏ trong đống lửa, Mạc Tịch Tiểu Đào mặt lập tức tái nhợt. Chiếc xẻng thép nóng đỏ hình như sắp đâm vào tim cô. Suy nghĩ đến đây, Tiểu Đào vội vã ngồi dậy từ giường, cúi đầu quỳ xuống dưới chân Su Tỉnh. Suka, xin anh đừng làm tôi bị bỏng, được không? Tôi sẽ làm việc nhiều hơn, ăn ít hơn. Nghe lời anh hết. Không rõ tại sao, trong lòng bỗng dâng lên một cảm giác khó chịu không rõ lý do. Chỉ một ngày trước thôi, cô chưa bao giờ nghĩ mình sẽ đến đây và có sự liên kết kỳ lạ với người phụ nữ trước mặt này. Một người đến từ tương lai, một người bị buộc phải chạy nạn, vận mạnh dùng một sợi dây vô hình trói chặt các bạn lại với nhau. Ngốc nghếch, ai nói sẽ làm bỏng em? Nhanh về chăn ấm mà ngủ đi. Đây là để làm ấm cho em. Tôi đi nấu cơm. Suka đột nhiên tốt với tôi như vậy, liệu có phải là một chiêu trò mới để hành hạ tôi không? Chẳng cần một ai nữa.
1 năm rồi chưa ăn thịt, canh cá thật là thơm. Liệu tôi có thể xin Suka cho tôi một muỗng để nếm thử được không? Dù chỉ một miếng thôi cũng được. Nhớ lại những lần Su Tình đánh đập, cô bất giác dùng mình. Thôi quên đi. Chờ một lát, khi rửa nồi thì thử hút một chút cũng là tốt rồi. Cháu ăn mặc cho đàng hoàng, đến giờ ăn cơm rồi. Em đến ăn đi. Em cũng có được phần không? Chén này toàn của em, không ai giành đâu. Suka sao không ăn? Con cá này chẳng có thịt gì cả, tôi không thích ăn. Tự mình múc canh, ăn cơm để làm ấm bụng đi. Không thì dễ bị cảm lạnh đấy. Nhà ta không có tiền chữa bệnh, không đủ ăn. Tiểu Đào không có thời gian suy nghĩ nhiều. Cô vội vàng cầm muỗng, uống một ngụm canh cá lớn. Tuy nhiên, Su Tình lại nhìn về phía bên ngoài cửa sổ. Tâm trạng anh hỗn loạn, không biết là vui hay là buồn. Anh không biết cuộc sống xuyên không này sẽ dẫn dắt anh đến đâu. Nhớ lại ký ức của người chủ cũ, vương triều đại lương trên 9 tỉnh đã lung lay. Thiên tài phía Nam, kẻ xâm lược từ phương Bắc. Những chuyện này nói chẳng ra, vẫn còn xa tôi lắm. Tôi cũng không hứng thú. Nhà nghèo, thực sự không thể gánh vác gì cả. Khát vọng thay đổi cả thời đại. Giờ đây, suy nghĩ duy nhất của tôi là kiếm tiền để sống. Trời đã tối rồi. Vào trong nhà, bạn mới nhận ra không biết từ lúc nào trong nhà đã có thêm một chiếc chăn đắp vá. Tuy nhiên trong ký ức, chiếc chăn đông bị chủ cũ đem cầm cố để tiêu xài. Rượu hoa. Suka không biết từ khi nào đã là giữa trưa. Bạn theo thói quen đưa tay vào gối, phát hiện ra không có điện thoại. Bạn chỉ biết cười tự giễu, ha ha ha. Cuối cùng tuyết mùa xuân cũng dừng lại. Nhìn lên trần nhà, bạn mới phát hiện gần đó có một chuồng bò. Tuy nhiên, chủ cũ đã bán bò từ lâu để trả nợ. Chỉ còn lại một chiếc xe cũ, bên cạnh xe là một chiếc giường gỗ nhỏ. Trên giường phủ đầy rơm. Bất chợt bạn nhớ ra chủ cũ của cơ thể này, chán ghét Mạc Tí Đào, là một người suýt bị bán vào kỹ viện, tha để nhà trống. Chưa bao giờ cho hắn vào ngủ trong nhà. Trời biết hắn đã sống qua đêm đó như thế nào. Tuy nhiên, không thấy bóng dáng của Tiểu Đào, chắc chắn là lại đi giúp người khác giặt quần áo, kiếm thêm tiền sinh hoạt rồi. Ngay lúc này, hai bóng người sáng loáng xông vào. Suka, sao anh mới dậy? Hôm nay phải đi giải quyết chuyện đất đai đó. Người nói là Ngô Văn, nhìn có vẻ là một người nho nhã, nhưng thực ra cũng chỉ là một kẻ vô dụng, khuyến khích chủ cũ ăn uống hoang phí. Trong ký ức mơ hồ, có lần tại Xuân Lâu, chủ cũ hình như đã vẽ những con vịt lớn trên tường. Su Tình, cậu phải nhanh chóng đi với tôi. Người mua đất đai từ nơi khác vẫn đang chờ ở ngoài văn phòng. Giá bao nhiêu? Ban đầu bảo là 3 lượng bạc, tôi đã mặc cả được 5 lượng. Suka, cậu lời lớn rồi. Ha ha ha, các cậu vẫn nghĩ tôi là tên ngốc trước đây sao? Dù ký ức về chủ cũ vẫn còn mơ hồ, nhưng tôi vẫn hiểu được giá trị của bạc. Miếng đất của nhà Su này, dù thế nào cũng có thể bán được 4-50 lượng bạc. Chuyện đất đai, đợi vài ngày nữa xem sao. Hôm nay có một người chú xa của tôi, từ Kinh Thành đến mở cửa hàng vải vóc. Ông ấy mang theo vài cuộn vải tốt. Nếu tôi mời ông ấy ăn một bữa, có thể sẽ được thêm vài cuộn vải. Các cậu có tiền không? Cho tôi mượn một chút đi. Cho tôi bán vải, bán nhà, rồi sẽ giàu có thôi. Su Tình nói vậy chắc chắn là thật. Dù sao thì anh ta luôn là kẻ ngốc ham danh vọng. Nếu không có tiền, tôi sẽ không đi. Liên lạc cũng không muốn, sợ mất mặt. Trước đây, khi uống rượu, còn nói chúng ta là anh em sinh tử. Có phúc cùng hưởng, có nạn cùng chịu. Suka, cậu muốn mượn bao nhiêu? Gần đây tôi bị đau đầu, ngày nào cũng phải dùng tiền mua thuốc. Tôi cũng bị đau đầu. Nhà lại nghèo, chỉ có thể mỗi ngày lại nấu thuốc uống. Chúng ta có phải là anh em sinh tử không? Đừng nói, nếu không phải tôi là Su Tình, sẽ không hỏi. Ít nhất mỗi người 1 lượng bạc, bán vải, bán nhà, đương nhiên sẽ không thiếu phần các cậu. Ngô Văn và người kia im lặng một lúc, rồi bắt đầu lục lọi tìm bạc trong túi. Suka, em giặt mấy bộ quần áo này có thể kiếm được bao nhiêu? Khoảng 5 cái bánh nướng nhỏ. Mất bao lâu? Từ lúc trời sáng mở đến lúc hoàng hôn. Quần áo mùa đông khó giặt, nhà chúng ta không có bột giặt, chỉ có thể giặt nhiều lần, không thì chủ nhà sẽ không thuê tôi nữa. Cô ấy vuốt tóc bị thổi rối trên trán, giọng nói mang theo vẻ mệt mỏi. Ngày làm việc chỉ đổi lại được chút ít. Anh chàng Su Tình nghe vậy trong lòng cảm thấy xót xa. Đưa tay ra đây. Đừng sợ, tôi sẽ không đánh cô. Suka, anh đang thương xót tôi à? Không đúng, chắc tôi đang mơ. Cô giật ít đi một chút, về sớm nhé. Tôi phải ra ngoài một chuyến, chắc phải mất 2-3 ngày mới về được. Không biết tại sao, Tịch Đào rất muốn biết anh đi đâu, làm gì, cố gắng lấy hết can đảm để nói gì đó, nhưng lại sợ Su Tình nổi giận, lời nói đến miệng, chỉ có thể nuốt lại. Cô ta làm sao biết được đây chính là sự dịu dàng trước cơn bão. Tôi đi đây.
hãy về sớm nhé. Su Tình bước đi trên con phố đông đúc, rơi vào suy nghĩ sâu xa. Trong thời đại kẻ mạnh hiếp đáp kẻ yếu, kẻ mạnh đứng trong cung điện nguy nga, ra lệnh, còn kẻ yếu chỉ có thể thấp hèn, quỳ gối trên đất, nhẫn nhục, nghèo khó không thể lay chuyển, dù có mạnh mẽ cũng không thể khuất phục. Bạn đến thế giới này không vì lý do gì, muốn sinh tồn trong môi trường xa lạ này thật là khó khăn. Bây giờ bạn chỉ có trong tay vỏn vẹn 2 lượng bạc, mà số bạc này cũng là mượn được. Sau một hồi do dự, bạn mới từ từ bước vào một tiệm rèn. Chủ tiệm, muốn làm một cái kìm như cái trong lò của anh không? Hãy làm cho tôi một cái giống như vậy. Không vấn đề gì, nửa lượng bạc. Lại tiêu thêm nửa lượng mua lương thực cho 2-3 ngày, rồi một mình đi ra khỏi thị trấn, vào nội xem có thể tìm được thứ gì làm của cầu thủy tinh không. Lúc đó chắc chắn sẽ bán được một món hàng quý. Hả? Cả ngọn núi trơn tuột, chẳng có gì cả. Nói gì đến tìm được khoáng thạch hay gì đó. Bất chợt, có vẻ như có tia chớp lướt qua, bầu trời trong xanh bỗng dưng đổ mưa. Chẳng mấy chốc, mưa càng lớn. Trời sắp tối rồi, phải tìm nhà ai đó để nghỉ qua đêm đã. Có ai không? Có ai không? Công tử có việc gì không? Tôi muốn mượn chỗ nghỉ qua đêm, không biết có tiện không? Lão bá, thật xin lỗi, làm phiền đến ngài vào giờ này, công tử thật là ngại quá. Chúng tôi đã lâu không tiếp khách rồi. Chưa hỏi công tử tên gì, xin công tử cho biết. Tôi tên là Su Tình, không biết hai vị gọi là gì? Lão phụ họ Hoàng, đây là vợ tôi. Vợ? Ôi, tôi xin được quên mất bát canh này là dành cho anh uống. Uống vào sẽ giúp ấm người một chút, cảm ơn cô. Xin công tử tha lỗi, nhà tôi ở vùng núi chỉ có trà và cơm bình dân. Hy vọng Su công tử không chê bai. Cảm ơn lòng tốt của các bạn. Thế nào, có ngon không? Mùi vị có được không? Ngon lắm, hương vị tuyệt vời. Thật sự xin lỗi vì đã làm phiền các bạn một đêm. Nếu có cơ hội, tôi nhất định sẽ quay lại thăm các bạn. Su công tử, anh thật sự không suy nghĩ thêm chút nào sao? 2 ngày nữa tôi phải tiếp tục lên đường. À phải rồi, anh có biết ở đâu có đá khoáng hay gì đó không? Tôi không biết đá khoáng gì cả. Nhưng từ đây đi qua một cây cầu, rồi leo qua một ngọn núi. Ở đó có đủ loại đá. Su công tử, nhà chúng tôi ở vùng núi, không có gì quý giá cả. Những củ khoai lang này anh đem đi đường ăn tạm nhé. Những củ khoai lang này nếu các anh mang ra chợ bán, tôi làm sao có thể lấy đi được. Su công tử cứ yên tâm, nếu trời không mưa, không cần đến 2-3 tháng, chúng tôi sẽ trồng được rất nhiều khoai lang. Đúng vậy, anh nhận đi, nếu không chúng tôi sẽ cảm thấy không yên lòng. Cảm ơn. À, tôi có một ít sô-cô-la, chắc các bạn chưa bao giờ ăn. Các bạn thử đi, ngon quá. Chúng tôi không nên làm vậy. Su công tử là người tốt. Không còn cách nào khác, nếu không có đủ bạc để chuộc lại cháu gái, cháu gái sẽ phải chịu tội. 2 ngày sau, Su Tình từ trên núi trở về, mệt mỏi rã rời. May mắn là lần này vào núi anh đã thành công. Trong tay anh cầm một quả cầu thủy tinh. Đây là quả cầu thủy tinh đầu tiên của Đại Lương. Khi có giá tốt, cái gì càng mới mẻ càng dễ gây họa. Nhưng cây lớn thì gió lớn, anh ấy cũng hiểu điều đó. Chỉ trong chốc lát, dáng vẻ của anh ta đã giống như một người giang hồ. Mẹ kiếp, tiền đã bị trộm rồi. Chắc chắn không phải là đôi vợ chồng già đó trộm. Họ đối xử với tôi rất nhiệt tình. Bây giờ không mua nổi một bộ đồ, chỉ có thể lấy một cây gậy gỗ, dùng vải đen che lại để dọa người. Khách xa đến có thể mang theo bảo vật. Tôi đưa đồ, anh nhận đồ. Những chuyện khác đừng hỏi. Hỏi nhiều sẽ có thể gặp chuyện xui xẻo. Đúng vậy, tôi hiểu quy tắc. Ba tháng trước, tôi và 8 anh em mang dao đi lang thang ở Đại Mạc. Vừa hay nhặt được một món đồ, mở mắt ra mà nhìn. Trước khi đến đây, tôi đã rửa sạch hết huyết khí trên đó. Ôi ôi! Lúc này, Su Tình cảm thấy tim mình như treo ở cuống họng. Nếu quay trường chỉ trả 7-8 đồng tiền đồng, thì giấc mơ giàu có của tôi sẽ phải tàn lụi. Giết người thì là quái vật, dù không bằng Minh Châu ban đêm, nhưng cũng là hàng cao cấp trong thủy tinh. Khách xa đến có thể chết ngay, tự nhiên là chết ngay. Bán đi món này, tôi sẽ quay lại Đại Mạc. Ha ha ha. Vậy tôi cũng không làm khó anh. Chúng ta sẽ có một giá cố định, 40 lượng bạc.
Quầy trưởng, tôi nghe người ta nói, miệng anh rộng, nốt trời, cái gì cũng dám nhận. Bây giờ thì hay rồi, 40 lượng bạc. Còn không đủ để tôi chi tiêu trong nửa năm cho bà lão. Nếu không tôi sẽ đổi tiệm cầm đồ khác. Khách xa, 80 lượng. 80 lượng thì sao? Tính anh biết điều, đến lúc có món đồ tốt, tôi chắc chắn sẽ tìm anh. Khách xa, có thể cho tôi biết tên đối không? Công tử huyết, quy tắc của quỷ. Có cửa sau không? Có, tôi sẽ để tiểu nhị dẫn bạn đi. À, quỷ tiên sinh, ra ngoài nhớ cẩn thận. Mấy ngày nay, đến lượt đội trưởng bắt người rồi. Hắn không có tình cảm đâu. Hừ, nếu hắn ngăn tôi, thì thanh kiếm của công tử huyết cũng không phải không lợi hại. Làm xong mọi việc, sư tỉnh mang theo 80 lượng bạc lướt qua bức tường ngõ hẻm, tìm đường về nhà, đi bộ thong thả, suy nghĩ lại. Cô Đào, 1 lượng bạc tôi đã tiết kiệm lâu lắm rồi, định để dành cho việc vào kinh thi cử. Bây giờ, lại bị sư tỉnh, kẻ đáng bị trời phạt, lừa mất bạc rồi. Tôi không thể vào kinh thành, vậy thì không thể trở thành trạng nguyên rồi. A ơi, chúng ta tìm chút việc nhỏ thôi. Sư tỉnh đúng là một tai họa. Kẻ rác rưởi lớn nhất ở thôn Đại Hoang. Hay là thế này, cô Đào, cô đánh tôi 10 lần. Mỗi lần 1 lượng bạc, coi như bù cho số bạc bị mất. 8 lần cũng được, số bạc thừa tôi coi như tiền thưởng cho cô. Cô Đào, sư tỉnh cũng nợ tôi 1 lượng bạc rồi. Trong sân, Mạc Tiểu Đào cúi đầu, không dám nói gì. Hai tay run run nâng lên món đồ nhỏ. Đây là phần thưởng mà cô ta nhận được sau mấy ngày giúp đỡ công việc. Khi không có bạc, có lần cô ta còn vác mấy bó củi đi bộ mấy dặm để giúp sư tỉnh trả nợ. Tôi lấy cái này làm gì? À, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Hừ. Còn nói về chuyện đó đi. Sư ca là người trong bà tổ đấm, mấy ngày nữa sẽ gặp nhau ở quán rượu trong thành để giao dịch. Tôi còn thiếu sòng bạc 4 lượng bạc, không có cách nào, đành phải lôi kéo người làm việc. Tôi thật là... Cả 50 lượng bạc cũng chui vào hố cả rồi. Nhưng chủ cũ cũng đúng là đồ ngốc. Lần này, cái đống rác rối lớn này toàn bộ đổ lên đầu tôi. Cuộc sống mới chỉ vừa bắt đầu, nhưng đã cực kỳ gian nan rồi. Sư ca, thật sự đừng đánh nữa, đầu tôi lại đau nữa rồi. Cuối năm Canh Tý, tôi còn đưa cho bạn nửa bao gạo. Năm Canh Tý là chuyện cách đây 3-4 năm rồi, chẳng lẽ bạn định nhớ mãi suốt đời à? Cô Đào, cô cũng nói giúp tôi một câu đi. Mùa hè năm ngoái, tôi còn giúp cô vác một mớ củi. Anh Su, người ở Tử Đường không dễ bị lừa đâu. Chúng ta cứ để họ đi. Bán đất đi, bạn còn bao nhiêu bạc? Sao không bán luôn đất nhà bạn? Chỉ mấy lượng bạc thôi, sao phải bán rẻ như vậy? Sư ca, nhìn tôi này, đầu tôi lại bị đau rồi. Có thể nương tay chút không? Tôi về nhà uống thuốc rồi sẽ quay lại. Tôi nợ bạn 1 lượng bạc, đúng không? Lại đánh bạn nặng như vậy, tôi cảm thấy rất áy náy. Thế này đi, tôi lại mượn bạn 2 lượng. Bạn mang đi chữa bệnh đầu cho tôi nhé. Hê hê, sư ca, chúng ta 3 người của thật là anh em sống chết có nhau. Đúng vậy, mới vừa yêu vài tấm vải lụa, lập tức giàu có. 1 lượng trước kia cộng thêm 2 lượng bây giờ. Tổng cộng tôi nợ bạn 3 lượng bạc, đúng không? Anh Văn, anh viết một câu hứa đi. Được rồi. Sư ca, tôi không thấy mấy ngày nay tôi chép sách có bạc không? Cần bạc cũng được, viết một câu hứa tôi nợ bạn 3 lượng bạc là được. Ha ha, sư tỉnh rất rõ ràng, không cần dùng thủ đoạn để ép anh Văn và anh Ngô. Chắc chắn sau này sẽ xảy ra chuyện lớn hơn nữa. Đào tử, bạn đi đâu? Đi giặt nốt đống quần áo chưa giặt xong. Sau này, bạn cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Đừng giặt quần áo bẩn thỉu, hôi hám nữa. Nhưng đống chưa giặt cũng không cần giặt nữa, cứ lấy mà trả lại. Nhưng nếu tôi không giặt quần áo, thì nhà chúng ta sẽ ăn gì? Dù bạn đã bán lụa kiếm được mấy lượng bạc, nhưng vừa rồi bạn lại cho 2 người đó mượn một ít. Còn chuyện đất nữa, em là cũng cần bạc để chuộc lại. Thật là tệ mà. Tôi nói rồi, tôi sẽ đi trả lại ngay. Còn chuyện đất, tôi sẽ giải quyết. Chân bông tổ tiên tôi, sao bạn lại xé toạc một lỗ lớn thế này? Chân bông tổ tiên tôi, sao bạn lại xé toạc một lỗ lớn như vậy? Cô Cúc Hoa, cảm ơn cô đã luôn chăm sóc tôi. Chồng tôi sau này không cho tôi làm công việc nặng nữa, nên đây là lần cuối cùng tôi giặt quần áo cho cô. Tôi không lấy tiền đâu, nếu không giặt quần áo. Với cái dáng điệu lêu lổng của anh Su, không giặt quần áo, cả nhà cô cứ ăn gió Tây Bắc đi. Anh Su không phải là kẻ lêu lổng, hôm nay anh ấy mang rất nhiều thịt về nhà đó. Tốt lắm, tôi còn đang nghĩ sao bạn đột nhiên bỏ việc. Hóa ra là vì chăn bông tổ tiên tôi bị bạn xé toạc thành cái lỗ lớn thế này. Giờ bạn bảo tôi phải làm sao đền bù.
Cô Cúc Hoa, cái chăn này đã cũ từ trước rồi, tôi đã giặt rất cẩn thận đấy. Bạn nói bậy rồi, bạn đúng là đồ xấu xa. Trông bạn là một tên du côn. Cả nhà bạn chẳng có ai tốt cả. Hôm nay, bạn phải đền cho tôi 20 đồng. Hoặc là mang thịt trong nhà cho tôi. Cô Cúc Hoa, nếu cô muốn ăn thịt, tôi chia cho cô một ít cũng được. Không cần phải mắng chửi thế đâu. Đồ xấu xa, bạn coi thường ai thế? Tôi sống không nổi nữa sao? Muốn lấy thịt gà của tôi à? Nói rõ ràng đi. Nếu không, tôi sẽ xé miệng bạn ra. Tên du côn, dám đánh tôi à? Bạn biết tôi là ai không? Tôi sẽ liều mạng với bạn. Ai ha ha ha. Bới cả làng nước ơi, Su Tịnh đã giết người rồi. Lúc này từ trong phòng bước ra một người, thân hình vạm vỡ, mặt đầy tàn nhang, trông như một tên côn đồ không có râu quai nón. Theo ký ức của chủ cũ, chắc hẳn Sang Han là một tên đồ tể, cũng biết võ tay và quyền cước. Ở làng này, hắn có thể đi ngang mà không sợ ai. Tên du côn nhỏ, hôm nay tôi sẽ đánh cho bạn chết. Anh Su. Anh Su, mau chạy đi. Anh không thể nào là đối thủ của Giang Tứ Hải đâu. Giang Tứ Hải ra tay vừa độc vừa mạnh. Nếu bị bắt chắc chắn sẽ bị đánh đến chết. Chiêu quyền. Phật Sơn vô ảnh cước. Sau này có tôi ở đây, không ai dám ức hiếp em nữa. Đi thôi, chúng ta về nhà ăn cá. Anh Su đang bảo vệ em, có phải anh ấy đau lòng vì em không? Chỉ mới nghĩ đến điều này, thì ngay lập tức bị Mạc Tí Đào phủ nhận. Trong suốt thời gian qua, cô ấy đã phải chịu đựng vô số trận đòn và sự sỉ nhục, vô số ngày đêm khổ cực. Tế Đao cảm thấy mình chỉ là nô lệ, có thể hầu hạ anh Su thật tốt, không bị bán cho người khác, đó đã là hạnh phúc lớn lao rồi. Có lẽ anh Su bảo vệ em, chỉ coi em như tài sản của mình, không muốn bị người khác ăn chặn thịt khô. Mỹ Tử đang ngẩn ngơ, thử món cá kho trong nồi sắt mà tôi làm. Anh Su, tôi thật sự có thể ăn không? Đương nhiên, dù tôi có phải đói bụng, cũng sẽ không để em đói. Mạc Tí Đào ngẩn người lâu, dường như không dám tin vào tai mình. Dù cô ấy có không muốn tin, thì người đàn ông trước mắt của thực có vẻ đã thay đổi đến mức vừa quen thuộc lại vừa xa lạ. Xin lỗi anh Su, em không kiềm chế được, ăn hơi nhiều rồi. Thịt cá dính ở khóe miệng rồi, em tự lau đi nhé. Cầm chiếc khăn tay trắng, Mỹ Tử trong lòng không còn vẻ hoảng sợ như trước, mà giờ đây đã cảm thấy yên tâm hơn. Giang Tứ Hải đã bị một trận giáo huấn, chắc sẽ không dám quấy rầy tôi trong thời gian ngắn nữa. Nhưng giờ đây, công việc giải quyết vấn đề khí đất đã trở nên cấp bách. Hiện tại, anh Su có 80 lượng bạc, chỉ cần có chứng từ chính thức, có thể đi khắp nơi mà không lo đói. Mặc dù anh ấy không có tình cảm gì với ngôi nhà tổ, nhưng đối với Mỹ Tử mà nói, đây là nơi an cư. Nếu có thể giữ được ngôi nhà này, cũng là một lời giải thích với Mỹ Tử. Mỹ Tử, tôi ra ngoài một lát. Với võ công tam giác miêu của tôi bây giờ, để đối phó với loại người ngu ngốc như Giang Tứ Hải thì được, nhưng nếu chỉ một mình tôi lên thì sẽ bị người của bãi mục đường nhai nát như xương. Không còn một mảnh nào, nhưng không có cách nào, cuối cùng cũng phải tìm cách tiếp tục sống. Lúc này, 3 tên bắt cướp, dẫn đầu là một tên bắt cướp, chính là Hạ Bắt Cướp. Tên đầy đủ là Hạ Trùng, có võ công tuyệt vời và tính cách rất điềm tĩnh. Bao nhiêu tên cướp giang hồ, tên trộm hoa đều gục dưới lưỡi dao của hắn. Hạ Bắt Cướp, mày dám ăn trộm, còn không biết sợ à? Không muốn sống à? Mày không chiến lại tôi, lại còn nhặt được một chiếc ví tiền. Đúng lúc nhóm tôi hôm nay ra ngoài lại quên mang bạc, đành phải để lần sau trả lại. Để tôi lấy phần khí đất trước nhé. Nếu về công đường, tôi sẽ viết thông báo công khai. Nhưng chiếc ví này chỉ có 3.000 lượng bạc vụn. Mày không giấu tiền riêng chứ? Hạ Bắt Cướp, thánh hiền có dạy, quân tử yêu tiền, lấy tiền có đạo lý. Nếu tôi lấy rồi, sao lại giao cho bạn? Su gia tiểu lang quân quả là một nhân tài. Đúng vậy, mày tên gì? Chút nữa tôi sẽ ghi tên mày vào thông báo. Xin chào, tôi là Su Tỉnh. Đúng rồi, tôi tìm thấy chiếc ví này ở quán rượu của phủ, tại tầng dưới.
Bạn đợi một lát nhé, tôi lên hỏi thử, biết đâu tôi có thể tìm ra chủ nhân. Xin Hạ bắt cướp đợi tôi một chút trên phủ nhé. Hạ Trùng không vì số bạc quá ít mà tỏ ra mất kiên nhẫn, ôm lấy thanh kiếm bên hông, ngồi xuống cùng hai tên bắt cướp đi cùng. Ở quán trà bên cạnh, đây là đèn cung đình của Hồng Nhai, phải không? Đúng vậy, hôm nay tôi đến là để thực hiện hợp đồng. Ban đầu, 10 lượng bạc để mua lại ngôi nhà tổ của nhà Su, cộng thêm các khoản nợ cờ bạc không tên, tiền mời khách ăn tiệc có thể còn dư khoảng 1 lượng bạc. Su tỉnh cúi đầu, nhìn vào bức tranh công chứng của chủ nhà vẽ con vịt đỏ, cạnh đó là một đĩa đậu hũ trộn hành, một đĩa đậu phộng, một tên đang cầm thanh gỗ đập đập vào tay trông rất bố đời. Su tính, tôi không ép anh trả một lần, nhưng nếu anh muốn thì cũng được thôi. Cả gốc cả lãi, đây là sổ nhà của anh. Rất vui được hợp tác, sau này cứ thiếu tiền thì cứ đến tìm tôi, anh em với nhau hú một tiếng là có. Đúng rồi, tôi nghe nói trong nhà bạn có một cô vợ nhỏ. Cô ấy là người thuộc huyện An Bình. Nếu bạn thiếu tiền, có thể mang đến đây. Tôi sẽ cho bạn 100 lượng bạc. Mọi người đều biết tôi có quan hệ rộng. Bành Sơn luôn là người yêu thương phụ nữ. Ha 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 ha. Ha ha, đại ca Bành quả là nghĩa khí. Vậy thì, bạn đưa mẹ của bạn đến đây. Tôi sẽ cho bạn 200 lượng bạc, bạn thấy thế nào? Khí đất là tôi để trên bàn. Tôi không bảo bạn lấy, bạn tự ý lấy là sao? Có ý gì đây? Tốt nhất là bạn đi hỏi thử xem. Tôi Bành Xuân, trong huyện An Bình là ai? Lấy rồi thì sao? Tôi Bành Xuân ăn hạt dưa mà không nhả vỏ. Mấy người muốn ăn táo cũng đừng có động đến tôi. Người này nếu có thói quen như vậy thì càng không thể trêu vào. Làm việc đê. Vậy thì, tôi đành phải nhờ anh họ tôi đến giải quyết rồi. Anh ấy đang đợi dưới quán rượu. Nếu có động thủ, ai cũng không hay ho đâu. Tôi Bành Xuân là người mạnh mẽ. Ai dám động vào tôi? Ai dám chọc giận? Hạ xong việc rồi. Chúng ta đi thôi, không có việc gì đâu, đừng sợ, hắn đã đi lâu rồi. Su huynh thật là nhiệt tình. Hạ Trùng dẫn người quay lại phố, đi thêm vài bước rồi quay lại nhìn, phát hiện Su Tình vẫn còn vẫy tay chào hắn từ trên lầu quán rượu. Hắn cảm thấy hơi áy náy, vì vậy Hạ Trùng chỉ đành vẫy tay một lần nữa. Chào anh họ tôi nhé, anh họ tôi cũng làm bắt cướp, hàng ngày bận rộn như vậy. Thật ra tôi định mời anh ấy lên uống trà cơ, nhưng mà hắn không thể xuống được. Chúng ta không thể trêu chọc anh ấy đâu. Hắn là người giết người mà không chảy máu. Năm ngoái, hắn đã xử lý xong một vụ việc lớn trong thành. Mọi người đều phải nể sợ. Hắn một mình chém chết một tên địch ngay tại thành Nam. Giết xong rất sạch sẽ. Indy, bạn nghĩ bạn hiểu biết hơn tôi sao? Để tôi xem. Mày bị điếc rồi à? Đừng làm tôi sợ nữa, Su huynh. Tôi sẽ chặt anh đó. Ông, Bành Xuân run rẩy, nhanh chóng lấy tờ giấy đã gấp lại ra, chậm rãi đặt lên bàn, thậm chí còn thổi tay vài lần, cố gắng làm phẳng các nếp gấp trên giấy. Bành huynh, không cần phải làm nữa, nó đã phẳng rồi. Tôi Bành Xuân, chữ nhỏ, tranh ăn với chó hoang, nói tôi là con chó cha nuôi cũng không quá. Su huynh, tôi xin lỗi. Lúc đến quán rượu chờ đợi, mấy tên côn đồ đã ép tôi uống khá nhiều rượu. Tôi lúc nãy hơi mơ màng, giấy công chứng này thật sự công bằng. Tôi bị ép uống nên mới uống say, mới lỡ vẽ ra con vịt đỏ. Bành huynh, anh xem chuyện này thế nào? Hả? Bành huynh, sao lại xé giấy công chứng vậy? Coi như không còn nhà tổ nữa, tôi sẽ đến sống nhờ nhà anh họ, cùng nhau sinh sống thôi. Su huynh, chúng ta cũng coi như đã không đánh mà quen biết rồi, còn nói gì đến công bằng hay không công bằng nữa? Hay là nhân cơ hội này kết nghĩa huynh đệ đi. Su Tình từ chối nỗ lực nhiệt tình của đám đại hán, đi ra khỏi quán rượu, đứng ngoài phố, gió nhẹ từ phía sau thổi tới, mới phát hiện lưng của mình đã ướt đẫm. Lần sau không thể chơi lớn như vậy nữa, phải đi điều tra kỹ càng, rõ ràng. Dám lừa tôi sẽ giết hắn.